Phạm Đình Thái Ngân đến với chương trình 100 bài hát với tâm thế là Ngân sẽ đoán 90 bài. Thua rồi. Tức quá, tự quen quen không à. Trời, có chắc yêu là đây, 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 có chắc yêu là đây. Tôi mạnh dạn tuyên bố tôi sẽ được 90 bài để mà Ngân phá kỷ lục luôn. Quyết thắng, quyết thắng, quyết thắng. Tại thử thách 100 bài hát tập trước, chúng ta đã được lắng nghe chế phẩm mới toanh, cái bụng trình hình của Trang Hí. Nhưng vì mất bình tĩnh nên chỉ đem về được 48 bài. Bài xếp hạng không có sự thay đổi. Tôi là Phạm Đình Thái Ngân và tôi đồng ý đến với thử thách 100 bài hát. Bóc là chậm. Spy Joe Red One, two, chi gì đó. Chết rồi, chưa gì thấy thua một bài rồi. Có lẽ em yêu anh nhiều quá nên là anh chẳng dám buông ra. Vì anh vẫn luôn không thể ngừng nhớ về em. Làm gì có ai thương em như vậy. Coi chiếp mà. Chê vô. Thua rồi. Cả một trời thương nhé. Cả một trời nhớ thương. Tặng anh cho cô ấy. Tặng anh cho cô gái đang say. I love you 3000. Tức quá, tự quen quen không à. Đó là những biểu hiện của sự lươn lẹo. Có em bên đời bỗng vui. Chẳng đem những điều giá băng lạnh cắm. Phía sau. Nên anh lùi bước về sau. Để thấy em rõ hơn. Cần một ai đó đến bên tôi lúc này. Anh đến với em vào một ngày trời đẹp nắng. Nơi ta chờ em. Đừng còn trông, đừng còn trông, đừng còn trông, đừng ta. Như là tôi chiều kem quá rồi nên kem hư đúng không? Nơi ta chờ. Vùng ký ức xưa ta còn nhau. Còn đâu em hỡi. Từ khi quen em, anh đã biết bối rồi. Không thể cùng. Đã xem. Nếu ngày ấy em ngỏ lời thương và yêu. Gọi mưa. Mưa ơi mưa ra cho đời giông tố đến bên đời. Có chắc yêu là đây, đây, đây. Có chắc yêu là đây. Có chắc yêu là đây, đây, đây. Yeah, yeah, become to me. Tình nhân ơi đến đây được không? Không anh, không, không. Không, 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 không. Amazes hate me. Amazes them bad. Only call me on the knee. No, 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 no. Chỉ còn những mùa nhớ. Góc phố này nơi mình quen nhau. A whole new world. A whole new world. Tính, tính không tính rồi. Mày không hớt được bao con trai. Tôi bị không tình em. Một thời đã xa. Cái từ không quen. Thôi không nhớ nổi rồi. Không sao mà em đây rồi. Anh ơi đừng khó khóc bao lâu nay em đã cầm. Phạt một câu hát có từ lạnh. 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 Lạnh lùng em cần bước ra đi. Hát mắt giúp hợp lý một câu. Anh thật sự ngu ngốc. Bao về người ấy cũng không sống. Thế nhưng sao chia tay lại sợ. Thế thì còn xứng đáng yêu không. Nhịp đập giấc mơ. Nụ hôn đánh rơi. Em đánh rơi. Nụ hôn trên vai anh. Và ta. Anh ta bỏ em rồi. Da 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 da. Có chàng trai viết lên kênh lời yêu thương cô gái ấy. Có chàng trai viết lên kênh lời yêu thương cô gái ấy. Mối tình yêu rõ như này. Nhiều năm rồi ta vẫn hay. Today I don't feel like to with anything. Anh xa nhớ em có khỏe không. Cảm giác lúc ấy sẽ ra sao. Đi. Đi để trở về. Tự đi để chung, tự nhiên quên. Vì yêu là nhớ, vì yêu là mơ. Phố không em, thành phố không có em. Rồi đã đến những thân thuộc cần lần vơ. Bộ đồ mặc bên trái, bộ đồ đi 1900, bộ đồ đi 18. Thề là em không còn
gì đó không nhớ nữa. Cần gì hơn baby, à cần gì hơn baby, cần gì hơn khi đã có em. Vì đã có lúc trái tim anh từng yếu đuối, hôm nay ta thức dậy cũng như thường nhật, thấy thanh xuân ngày nào ngồi hát đỡ buồn không. Quen lắm, trời ơi tức quá. Tôi hiền lắm, đừng có moi con người thiệt tôi ra. Có người nói anh xấu thế nào khi nhìn em. Chậm, chậm lại một phút, chậm lại để thấy em hơn, chậm lại để thấy. Thà đã chỉ kết thúc, tôi đến đâu đã ra trả cả. Anh taxi à, anh taxi ơi. Yeah. Cho hỏi là mấy giờ rồi vậy cà? Mới đi ra ngoài có 30 phút dễ tính không? Tính chứ. Đường một chiều. Lần nhìn anh ngóc trong góc tối nghe nhìn anh quá. What is love? Ủa này đâu phải what is love của Hồ Ngọc Hà đâu. Mệt mỏi. Ủa không phải. Đồng xanh gió dù em và mái tóc bước chân em mà sao còn nhiều quá vậy. Nhật ký của mẹ. Bao ngày mẹ ngóng, bao ngày mẹ trông, bao ngày mẹ ngóng con vào đời. Nước mắt em lo bằng tình yêu mới. Oh no. Thành phố đã quá chờ. Khi em thấy cô đơn lòng em nhớ ai. Người hãy quên anh đi, để cho tình trọn vẹn chúng ta. Sợ không biết. Anh ơi anh ở lại với anh đi em ở lại. Nghe nói câu tạm biệt em nói trên môi. Anh biết đây là đêm cuối bên nhau mà thôi. Mascara! Chạm đấy nỗi đau là baby Kachima, stay here with me Kachima. What? Tận cùng nỗi nhớ, tận cùng của nỗi nhớ em có biết là gì không? Lạ lùng em tới, anh tới bên em trong chiều đông xa vắng. Gì nữa đây? Em bỏ thuốc chưa? Sao bao lâu nay chia tay em làm như trên mây. Ủa đi trên giấy chứ. Ta còn yêu nhau. Ôi bài này mình hát rồi luôn nè. Yêu nhau nhé bạn thân. Chỉ một lần thôi em nhé, hãy để anh yêu em. Cái gì vậy trời ơi. Hey. Hello from the other side. Da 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 da. Trời. À, là một thằng con trai nghèo như anh, nó chẳng mấy bàn tay. How you? Mùa nào thật xa, mùa nào thật dễ, ta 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 ta. Người ấy vì thương tôi, chờ đợi tôi cũng lâu rồi. Là từng con phố, là từng quán quen xưa, là giờ anh với em. Hoan. Trời, hoa nở công màu mà giờ quên. Thua luôn chưa rồi. Chỉ là nỗi nhớ mãi đứng sau cuộc tình đã lỡ. Mặt trời kia dù ở đâu, dù là ngày trôi nhanh hay rất lâu, cao hơn cả núi, dài hơn cả sông. Anh là ai nỗi nhớ khôn nguôi là em. Mưa buồn rơi, người nghe quá cứ như đưa về đâu. Tôi đang ở đây. Trời ơi, còn nhiều quá vậy. Hình như em hát hơi chậm đúng không? Chương trình cho em chơi lại được không? Cho em 2 phút nữa thôi. Em nghĩ là tương lai chương trình nên để một cái đồng hồ ở đây cho khách mời tự coi, tự biết tình hình. Đa số thì ngưng biết, nhưng mà có những bài là thấy cái tựa rất là quen, giống như Hoa nở không màu từng hát rồi, từng cover post YouTube rồi mà tự nhiên cái quên. Không được 90 bài thì được 89 bài. Không nhớ phải hát cái câu gì. Hơi sang chấn tâm lý luôn à. Không nhớ nổi luôn. Buồn quá à. Mình phải được lưu vang danh sử sách chứ. Nói chơi lại được không? Giờ mình đổi một loạt bài khác đi. Thì rớt rồi hả? Chào mọi người. Đương thi xong rồi. Xin chào mọi người. Là bạn Đình Thái Ngân. Mình đã thất bại trong thử thách 100 bài hát. Mặc dù rất tự tin và quyết thắng, nhưng kết quả đem về khá trắng tay khi không lọt vào bảng xếp hạng của chúng ta. Chia buồn cùng Thái Ngân nha.